Xin chào tất cả các bạn, mình là Thùy Uyên và hôm nay Uyên sẽ chia sẻ cho các bạn cách để có thể đổi màu áo từ trắng sang đen và ngược lại từ đen sang trắng. Sau khi chia sẻ video hướng dẫn cách đổi sản phẩm từ đen hoặc là trắng sang một màu nào đó bất kỳ thì Uyên nhận được rất là nhiều ý kiến từ các bạn gửi về nói Uyên làm một cái video hướng dẫn đổi màu từ đen thành trắng và trắng thành đen. Thì hôm nay với video này Uyên sẽ chia sẻ cho các bạn cách để có thể đổi màu áo từ đen sang trắng và ngược lại như vậy. Ở đây Uyên có hai cái stock này, một cái là áo đen, một cái là áo trắng. Thì để đỡ mất thời gian hơn, Uyên đã tạo sẵn một cái channel vùng chọn rồi. Thì nếu mà bạn nào chưa biết cách tạo vùng chọn bằng channel như thế này thì bạn có thể coi lại cái video Uyên đã hướng dẫn trước đó về cách tạo vùng chọn bằng channel trong Photoshop. Thì ở đây khi mà Uyên đã có một cái channel vùng chọn như thế này lưu sẵn, các bạn sẽ giữ phím Control, click vào cái layer channel thumbnail này để mình tải vùng chọn ra cho nó. Sau đó là các bạn sẽ add một cái group mới, tạo một cái group mới nha. Và add layer mask cho cái group mới này. Thì lúc này khi mà chúng ta thao tác bất kỳ một cái lệnh nào ở trong group thì tự động nó cũng sẽ nhận cái layer mask này. Chúng ta không cần phải copy layer mask lên thành nhiều layer giống nhau. Thì cách để đổi màu từ trắng sang đen chúng ta sẽ sử dụng. Ở đây Uyên dùng là curve ha. Thì với cái lệnh curve này, đầu tiên Uyên sẽ tăng cái vùng tối của nó lên. Uyên chỉnh cái vùng tối này. Bên góc bên trái nha, Uyên kéo hết sang phải. Bạn thấy khi mà Uyên càng kéo sang phải thì cái hình của mình nó sẽ càng tối lại. Vậy ha. Rồi cái góc trên bên phải này, vùng sáng này, Uyên sẽ giảm vùng sáng đi. Bạn thấy khi mà Uyên giảm vùng sáng đi ha, cái màu trắng nó sẽ tối xuống. Nếu mà bây giờ Uyên kéo nhiều quá, đó, với cái hình này thì Uyên có thể giảm cái vùng sáng xuống như vậy và tăng cái vùng tối lên thì chúng ta cũng đổi được màu áo từ đen sang trắng rất là nhanh ha, chỉ với một cái lệnh curve thôi. Ở đây bạn có thể cân chỉnh lại làm sao đó để đủ để nhìn những cái đường nét ở trên áo ha, nó không bị phẳng quá. Rất là nhanh phải không các bạn? Chỉ có đổi một bước như vậy thôi. Rồi tiếp theo nữa, trong trường hợp cái áo màu đen như thế này thì bởi vì màu đen chúng ta sẽ cân chỉnh khó hơn, cho nên là ở đây Uyên cũng đã tách sẵn một cái channel rồi. Cũng giữ Control nha, click vào channel để tải vùng chọn cái áo ra này. Thì với cái vùng chọn của cái áo này, các bạn cũng tạo một cái group, sau đó là add layer mask cho cái group này ha. Đó, bạn thấy này, có một cái group để mình có thể thao tác trong cái group này. Thì cách để cho các bạn đổi màu áo từ đen sang trắng là các bạn sẽ add cho nó một cái adjustment layer solid color. Và với cái layer này các bạn chọn màu trắng. Với cái layer solid color màu trắng này, các bạn sẽ đổi blending mode cho nó sharp line. Bạn thấy à, mình làm cái hình mình nó đã sáng hơn một chút xíu rồi nè. Thì với cái sharp line này, layer này, các bạn sẽ nhấn Ctrl J nhân bản nó lên. Các bạn nhân bản lên, ấn 3 lần ha, nhân bản lên thêm 3 layer nữa. Ở đây chúng ta có 4 cái layer color fill này. Thì với cái layer cuối cùng color fill thứ tư này, các bạn sẽ đổi blending mode cho nó về lại normal, mặc định lại. Thì lúc này bạn thấy khi mà đổi lại normal ha, nó phẳng hết luôn, nó không có hiển thị những cái đường nét của cái áo. Thì lúc này các bạn sẽ double click vào trong cái layer này ha. Chúng ta sẽ mở cái bảng layer style. Còn không thì bạn có thể click phải chuột vào layer này, chúng ta chọn blending option. Nó cũng mở cái bảng này ra cho chúng ta. Thì với cái bảng này, các bạn sẽ thấy là ở đây chúng ta có một cái lệnh là blend if. This layer là cái layer hiện tại ha. Underlying layer là layer ở bên dưới nó. Thì ở đây Uyên muốn là lấy lại những cái vùng sáng tối của cái layer này. Thì ở đây ha, Uyên sẽ kéo này. Bạn thấy khi mà Uyên kéo, Uyên giảm màu trắng của layer này đi. Bạn thấy không? Nó sẽ hiển thị ra những phạm vi ở bên dưới nó. Còn cái màu đen ở bên layer kia nè. Đó, bạn thấy khi mà Uyên càng kéo về bên phải ha, nó sẽ càng hiển thị cái màu đen của những cái bóng layer bên dưới ra. Tuy nhiên là nó sẽ hơi bị gắt. Thì để giảm những cái hiệu ứng gắt như vậy, bạn thấy khi Uyên kéo qua này, nó hiển thị rất là gắt ha. Thì ở đây chúng ta có thể giữ Alt và chúng ta tách cái điểm này ra. Bạn thấy không? Tách ra làm 2 điểm. Thì khi mà chúng ta kéo cái điểm thứ hai này, nó sẽ mượt hơn.
Bạn thấy khi mà Uyên kéo cái điểm này qua bên phải, nó hiển thị những cái đường của cái áo lên nè. Và cũng giữ Enter click cái góc bên này luôn, kéo nó ra. Đó, tới đây thì các bạn cũng đã có được những cái đường sọc vân áo nhìn sáng tối có nét hơn rồi. Tuy nhiên là Uyên thấy nó vẫn hơi bị yếu quá ha. Thì lúc này các bạn có thể add cho nó thêm một cái level. Với cái level này bạn có thể chỉnh cái vùng tối xuống để nó hiển thị rõ những cái đường nét áo lên. Tới đây thì chúng ta cũng đã có được một cái áo màu trắng rồi. Tuy nhiên là bạn nhìn thấy này, nó có những cái phạm vi tối này, nó bị lỗi, nó hiển thị cái màu không có đúng. Thì lúc này bạn có thể tạo thêm cho nó một cái layer black and white. Với cái layer black and white này, các bạn muốn giảm màu của cái phần này đi, có thể dùng công cụ ngón tay này ha. Các bạn click ra phần phạm vi chỗ màu đậm này, các bạn rê chuột, kéo nó. Khi mà Uyên cân chỉnh cái thanh màu đó trắng lên thì nó cũng giảm bớt phần nào những cái lỗi ở trên hình của mình. Tuy nhiên là theo như Uyên thấy bởi vì cái áo của mình nó màu đen là nó gần như là một cái màu tối nhất rồi, nó không còn có cái màu nào mà tối hơn nó được nữa, thì những cái điểm ảnh của nó sẽ không còn nguyên vẹn. Do đó là khi mà chúng ta tăng sáng hết mức của những cái vùng điểm ảnh tối như vậy lên thì bắt buộc nó sẽ bị vỡ những cái điểm màu. Thì bạn thấy ở đây khi mà Uyên zoom hình lên này sẽ có những cái chỗ bị lỗi như thế này. Thì với những cái chỗ bị lỗi như thế này, các bạn vẫn có thể add cho nó một cái layer mới, sau đó là dùng clone stem ha. Giữ Enter nè. Trong cái clone stem của cái layer mới này, các bạn nhìn lên thanh option, chỗ phần sample, các bạn sẽ chọn là all layer để nó nhận tất cả layer bên dưới nó luôn. Thì lúc này chúng ta giữ Enter click vào một cái điểm ở đây và các bạn tô che cái phạm vi bị lỗi ở đây đi. Đó. Các bạn tô cân chỉnh lại chút xíu thì cái hình mình nó sẽ đẹp hơn. Zoom lên xài một cái brush nhỏ thôi. Phạm vi ở đây cũng vậy ha. Các bạn cũng tô cho nó đẹp lại. Tuy nhiên là kết quả cho ra một cái sản phẩm màu trắng rồi đó. Nhưng mà khi mà các bạn zoom lên bạn sẽ thấy là những cái điểm ảnh của mình ở đây này, nó hơi bị vỡ, nó không có mượt. Thì đây là cái hạn chế của khi mà chúng ta cân chỉnh màu từ đen sang trắng và từ trắng sang đen. Bởi vì hai cái màu này các bạn có thể mở cái bảng màu lên, mình sẽ thấy là đen và trắng nó là hai cái cuối cùng luôn rồi. Giống như là hai cái điểm ảnh mà cuối cùng của hai màu Ở đây cho dù nó là RGB hay là CMYK thì nó cũng là một cái thông số cuối cùng. Ở đây cái số nhỏ nhất của RGB là 0 thì các bạn nhập vào đây 000 nó sẽ ra là màu đen. Bạn thấy không? Một cái không có điểm ảnh nào cả. Còn nếu mà các bạn nhập một cái thông số cao nhất là 255 thì đó, nó sẽ ra là màu trắng. Thì có nghĩa là ở đây nó là một cái minimum và một cái là maximum, là một cái cực kỳ xa nhau và cực kỳ đối nghịch với nhau như vậy. Cho nên là khi mà các bạn đổi màu bắt buộc nó sẽ phải gặp những cái trường hợp màu pixel bị lỗi, bị vỡ những cái điểm ảnh như thế. Cho nên là đây là cái mà chúng ta rất là khó để có thể khắc phục được. Và nếu mà trường hợp các bạn có thể chụp hình mà bằng đúng cái sản phẩm màu đó luôn thì nó sẽ đẹp hơn. Còn nếu mà bạn bất đắc dĩ lắm mình phải dùng Photoshop để mình đổi màu, những cái nghịch màu nhau như thế này thì kết quả cho ra theo Uyên thấy nó chỉ có ở một cái mức tạm thôi, chứ nó không thể nào ở một cái mức hoàn hảo 100% được. Đó là cái hạn chế của cái việc đổi màu như thế này. Uyên hy vọng rằng với video nhỏ này sẽ có ích cho công việc của các bạn nhiều hơn. Và nếu bạn thích video của Uyên, vui lòng giúp Uyên chia sẻ đến bạn bè của bạn nhé. Cũng đừng quên subscribe kênh YouTube của Uyên để có thể nhận video mới một cách nhanh nhất. Khi subscribe, bạn click luôn vào cái chuông kế bên nút subscribe để bật tính năng nhận thông báo khi có video mới. Có như vậy thì bạn sẽ không bỏ lỡ bất kỳ một video mới nào. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.
Nếu đã xem nhau như cả cuộc đời, yêu bình yên thôi, yêu mãi không rời. Hãy ở bên nhau sánh bước chung đôi, cùng đi đến nơi gọi là hạnh phúc.